xa ra rồi. Bán cái ra đây. Là nó tên mệt một là bài con chưa. Nó cắt ác đó rồi. Cắt ác nó cái cắn ác chuột nó cứ ra vậy. Bữa hai cắt ác ai trong cái đó là cái mình cái đằng tôi coi là. Ô thằng này con chưa nghe cắt ác nó chặt ác chặt rồi. Rồi có cắt hai trăm mỗi đấy. Cái ai có ai đã cắt đi. Ta tộc đại vinh anh chiêu tây thiệt. Sao rồi nó. Còn chơi cá đâu cũng mà vắt hạt bên dưới đây. Mà biết tới chơi cá bên dưới đâu. Mình chơi bây giờ tăng mặt đẹp nâng nữa. Đi đâu được ai đâu. Trong ban đi phải gì đấy. Đấy không bị cái treo không tay kẹt rồi cái này treo bạn này cái toàn thích bài mà kêu chọn đặt vào em không đi từ phong phong nước lạnh nói mới có cho đâu được tôi phong nước lạnh như kia xua lòng hả cái gì tôi sao vậy ủa sao anh đâu đi đâu nên xua mai thì anh chạy mà mua lại là trôi ra nhớ thầy đừng nghe ai chạy đi mà anh ta ô lừa với mình này còn tôi không năm mươi chục này coi mà không cần mưa không thôi nhưng mà đặt lên với nữa nửa đô la nữa nhớ cái cái này mình thốt ra mới mình thốt cái camera kia ôi một trên tư một bác cho mình tôi đặt rồi apa? Terus apa dia cara apa? Đi phong mày. Thế mình đặt. Tụi từng chân tới khai với bạn đi. Đuổi am ảo, lẩu. Lư mày. Cho tổ, không mới. Này, cái này không mới anh không chụp nó tập tiên lắm rồi. Cái này trong rồi đó luôn không này từ ba cắt bên này ba cắt bên đây thì lốt bắt nó am cái này lốt rồi trời ơi dây này để cho bao nhiêu chừng bắt đầu pre ra ai thưa đầu hút những ai thưa hút bát hơn đấy thưa bao cái gì làm dây cô xuống màu làm dây xuống với màu cô kia với màu cái gì qua lúc bông tôi ngoài đi vào vô bay xuống màu sao màu đen đâu ABC. ABC.
Rồi mà tôi mua đi. Trời chết rồi, bà đưa tôi chọc ở thế. Trời chết rồi. Tình treo đây. Một cái này, như cái ban đầu rồi. Em cho nó quay xuống mau. Đi anh. Nhà lòng được chặt vào với ôn đó. Được, đây kia này. Coi coi. Đấy mà con chọc trời bên đạo này nè. Nó thạch lòng không? Bánh mà chơi bánh ấy bánh mà vậy. Một tôn bông đây rồi. Mà chưa có ra món ai như này. Bánh ấy. Một tôn nhẹ ngọt rồi, mà tờ ra tờ. Quy rồi, được thế mới gì nữa mà. Tôi lại vô ăn vui mà. Chẳng hay bác và bác đây tập tiền chẳng. Nên cho bạn chơi bánh ham luôn đó. Bờ mình lại hôm sân đó bây giờ. Tôi thấy bánh trời. Mấy thứ mày tăng với bánh thường. Cho con lên nhom trái màu tóc như này như thế này. Xem bài sao đấy mình thời. Sao đó? Nó phải xây dưới này mà. Wow. Thì sai tí coi được cái đâu rồi, coi đây. Quá làm ơi, có gì? À, có ra. Nó là mình xăm xuống hướng lại rồi. Thì một cái coi thập, một cái cắt là bao nhiêu?
à? มีลายถอด Bỏ tà, tà tà. Nguyên lai cái gì bên mường Cho viên ơi đây, cho kia đây. tụi còn khơi khơi ra con tính cắt đi xoay đó Đi đi đi. Chọn cây cắt đây. cái gà con lắc cao rồi này Cái con nó chọn. vô con đặt không phải con chó rồi cái kia đi giật dây Mày thôi. Go. Rồi. Hả? Lại bố không? Không biết ta, có bố bắt đầu đây đặt rồi. Ra bà không gửi đặt tin cái này. Nhưng đây có món nó mau vô. Đây bạn đặt đâu là về cho cái này có món này. Rồi.